Ikumi Mito là học sinh khóa 92 của Tochiki và là thành viên của Don AS. Trước đây, do là cộng sự của Erina Nakiri, Ikumi là đối thủ của Yukihira Soma, cho đến khi cô để thua Soma trong một trận Shokugeki. Cuối cùng, cô trở thành đồng minh và giúp đỡ rất nhiều cho Soma trong suốt bộ truyện. Về ngoại hình, Ikumi có mái tóc ngắn màu vàng hoe, làn da nâu và đôi mắt xanh ngọc. Tuy nhiên, đôi mắt này có màu xanh lá cây trong anime. Cô ấy cũng có một bộ ngực khá lớn và dường như không hề ngại ngần khoe chúng khi mặc bikini hay những bộ đồ thiếu vải. Không giống như những học sinh khác, những người luôn mặc đồng phục tiêu chuẩn của học viện theo mùa, Ikumi luôn luôn mặc đồng phục Tochiki mùa hè đã được sửa đổi một chút để lộ ra phần ngực của mình. Cô ấy cũng luôn đeo vòng choker mọi lúc mọi nơi. Trang phục nấu ăn của cô bao gồm áo sơ mi bikini, quần đùi ngắn tua rua, 2 dây đeo bằng da ở cổ tay và một bao đựng dao nấu ăn. Thi thoảng, cô ấy cũng mặc áo khoác Bosozoku theo đề nghị của Kanichi Konishi. Số đo 3 vòng của Ikumi là 90, 57, 88, cũng rất khủng đúng không nào? Về tính cách, Ikumi lớn lên trong một gia tộc nổi tiếng, gia tộc Mito. Gia tộc này có tầm ảnh hưởng khá lớn trong ngành công nghiệp thịt. Vì vậy, cô thường phô trương khả năng và địa vị của mình với những người bị coi là cửa dưới. Ikumi có một tính cách bốc lửa, hiếu chiến và tỏ ra rất tự hào về kỹ năng của mình như một chuyên gia về thịt. Cô cũng là một người mạnh mẽ, vô cùng táo bạo trên con đường đi của riêng mình. Phần lớn điều này bắt nguồn từ việc cha của Ikumi nói rằng hãy loại bỏ những điểm yếu đuối của một cô gái, vì gia tộc Mito cần một người kế nhiệm mạnh mẽ. Tuy nhiên, đằng sau vẻ ngoài cứng rắn của cô ấy là một tính cách mềm mại hơn. Tính cách này xuất hiện sau khi cô ăn Chaliapin Stetdon của Soma. Trong sâu thẳm, cô ấy là một người tốt bụng và sau đó đã trở nên thân thiện hơn nhiều, đặc biệt là đối với Soma. Ban đầu, cô không thích được gọi là Nikumi, nhưng nhanh chóng thay đổi khi Soma nói rằng biệt danh này nghe có vẻ dễ thương. Chỉ những người đặc biệt thân thiết mới được phép gọi cô ấy là Nikumi, bao gồm Soma, Kanichi và các cô gái ở ký túc xá cực tinh. Ikumi hơi có cảm tình với Soma nhưng lại quá nhút nhát để thừa nhận điều đó. Cô ấy có chút bạo lực trong hành động khi ai đó gọi lúc cô đang hướng sự quan tâm tới Soma. Cô ấy sẵn sàng giúp đỡ Soma bất cứ khi nào cậu ấy cần. Tuy nhiên, Ikumi thường xuyên hiểu sai yêu cầu của Soma khi nghĩ rằng cậu chỉ nhờ riêng một mình cô ấy giúp đỡ. Mặc dù vậy, Ikumi luôn luôn cung cấp tất cả kiến thức và sự trợ giúp trong phạm vi mà cô ấy có thể để giúp Soma. Về quá khứ, Ikumi, 9 tuổi, nhận được một con gấu bông trong ngày sinh nhật của mình. Ikumi sinh ra trong gia đình Mito, họ đã thành lập đế chế bán và phân phối thịt trên khắp Nhật Bản. Một khoảnh khắc đáng nhớ trong thời thơ ấu của cô, đó là vào ngày sinh nhật thứ 9, Ikumi đã rất vui mừng vì nhận được món quà là một con gấu bông từ mẹ. Nhưng thật không may, cha cô đã phá hỏng con gấu và nói với vợ rằng đừng bao giờ tặng Ikumi những món quà kiểu như vậy nữa. Cha sau đó đã nói với Ikumi rằng hãy bỏ qua mọi điểm yếu của một cô gái và hãy trở nên mạnh mẽ. Chỉ có người mạnh mẽ mới có đủ tư cách là người kế vị của gia tộc Mito. Ikumi đã ghi nhớ lời cha và đã trở thành một chuyên gia trong lĩnh vực thịt. Sau đó, cô nộp đơn và được nhận vào học tại cấp bậc sơ trung của Học viện ẩm thực Tochiki. Trước khi vào trung học, Ikumi đã được Erina Nakiri thu nhận vào phe của mình bởi vì cô là một chuyên gia về thịt. Ikumi đã chiến đấu giúp Erina và thắng rất nhiều trận Shokugeki và giải tán nhiều câu lạc bộ bị Erina cho là không cần thiết. Trong số nhiều câu lạc bộ này, có Don AS, Erina đã giao nhiệm vụ cho Ikumi xử lý nó. Câu lạc bộ này gần như đã bị xóa sổ, cho đến khi Soma quyết định đến thăm nơi này, sau đó diễn biến như nào, các bạn hãy cùng theo dõi bộ truyện để biết thêm nha. Trên đây là tóm tắt nhanh về nhân vật Ikumi Mito, xin chào và hẹn gặp lại.